Xin chào các bạn, tôi là Diêm Nguyễn. Chào mừng các bạn đến với chương trình thiết kế web với Dreamweaver CS4. Loạt bài ở phần này chỉ là phần căn bản để các bạn nào chưa biết về Dreamweaver, chưa biết về lập trình web bằng HTML và CSS, nắm sơ qua các loại thẻ căn bản nhất để tạo một website mà thôi. Trong các loạt bài sau, tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo một website căn bản. Nào, intro thôi. Hôm nay đã là ngày 11 tháng 2 năm 2021, tức là 30 Tết rồi đó. Rồi, có bạn nào thắc mắc là tại sao tới giờ này tôi vẫn còn dùng bản Dreamweaver CS4 cũ mềm, cách đây nó hơn 10 năm rồi để lập trình web không ạ? Có hai lý do chính sau đây. Lý do thứ nhất là tôi chỉ có bản Dreamweaver CS4 này mà thôi. Mà bạn biết không, tôi hiện đang sống ở Mỹ. Ở Mỹ thì kiếm một phần mềm rẻ ơi là rẻ như các bạn ở Việt Nam thì khó lắm. Còn mua thì rất là đắt, đau ruột lắm. Lý do thứ hai là thiết kế website thì nó có hai loại là web tĩnh và web động. Dreamweaver CS4 đều làm cả hai loại web này rất là tốt. Vậy thì tóm lại, giết gà là không cần phải dùng tới dao mổ trâu. Sau này, trong các loạt bài thiết kế về web động, các bạn sẽ thấy tôi còn dùng tới bản Dreamweaver CS3 nữa đó. Dĩ nhiên, sau này nếu có điều kiện tôi cũng sẽ thử dùng các phiên bản mới nhất cho nó hợp thời trang coi sao ha. Rồi. Bây giờ, thí dụ bạn nào đã có các bản Dreamweaver mới sau này như là Dreamweaver CC hoặc là CS6, các bạn sẽ không cần phải cài thêm một số extension nữa. Nhưng mà nếu mà bạn nào vẫn còn dùng cái bản cũ Dreamweaver CS4 như tôi thì sẽ phải cài thêm một số extension để giúp cho cái việc thiết kế web của các bạn tốt hơn. Link của các cái extension này thì tôi để ở dưới phần mô tả. Các bạn chỉ cần tải về và install thôi. Thí dụ tôi coi như các bạn đã load về và giải nén xong các cái extension đó thì các bạn sẽ vào All Program, các bạn tìm tới Adobe Extension Manager CS4, các bạn click vào đây. Rồi, ở Dreamweaver CS4 các bạn nhấp install. Rồi các bạn tìm tới cái file mà các bạn đã giải nén ra đó, Thí dụ ở đây tôi là giải nén rồi nha, hay là tôi load về rồi luôn đó. Đó, các bạn load về thì các bạn đó, đây là nó có hai file, nó sẽ có hai file là HTML5 và Kotlin. Rồi, bây giờ các bạn tìm tới, đây, các bạn nhấp HTML5 CS3, các bạn open, các bạn nhấn accept để chấp nhận cài đặt. Rồi, các bạn thấy Dreamweaver CS4 của các bạn đã có HTML5 nha. Rồi, bây giờ các bạn nhấp install tiếp để các bạn cài CSS. Rồi, các bạn sẽ cài CSS3 Kotlin, nhấp Kotlin CSS3, nhấp open, nhấp accept để chấp nhận cài đặt. Rồi, coi như chúng ta đã có được hai extension. Cái mục mà Adobe Extension Manager CS4 này là để cài thêm các cái phần mở rộng cho Adobe Dreamweaver CS4. Rồi chúng ta đóng này lại.
Và chúng ta sẽ khởi động Dreamweaver CS4 lên. Rồi, đầu tiên là chúng ta sẽ phải tạo một website để lưu trữ các trang web của chúng ta thiết kế. Để tạo một website, chúng ta sẽ chọn menu site. Đó. Và ở đây là chúng ta chưa có site nào cả, chúng ta sẽ nhấp vào new site. Rồi, đây là site đầu tiên cho nên là nhấp vào new site. Còn nếu mà sau này các bạn có một site rồi mà các bạn cần phải chỉnh sửa cái site đó thì các bạn vào manage site. Ở đây tôi chưa có site nào hết nên tôi sẽ là new site. Ở đây chúng ta sẽ thấy là nó có hai tab là tab Basic và tab Advanced. Tab Basic là dùng để thiết kế các web tĩnh, còn tab Advanced là để thiết kế web động. Hiện chúng ta đang học về thiết kế web tĩnh nên chúng ta sẽ dùng tab Basic. Sau này khi học thiết kế web động, chúng ta sẽ dùng tới tab Advanced. Rồi, chúng ta nhấp vào Basic. Rồi, như đã nói ở phần trên thì là một website là có hai dạng là web tĩnh và web động. Sau đây chúng ta sẽ tìm hiểu sự khác nhau giữa hai loại website này như thế nào. Về web tĩnh thì tên tiếng Anh của nó là static website. Nó là một website mà chúng ta sẽ phải nhập trực tiếp nội dung vào bên trong trang web. Những nội dung này có thể bao gồm là văn bản, hình ảnh hay là ngay cả video. Ưu điểm của những web tĩnh này là dễ thiết kế và khi tải trang lên cũng nhanh hơn. Nhưng nó lại có rất nhiều khuyết điểm như là khó sửa đổi nội dung nè, và cái phần tương tác với người dùng cũng rất là hạn chế. Thí dụ như trong một website bán hàng online thì giá cả thay đổi liên tục, rồi các mặt hàng nó còn bao nhiêu thì nó cũng thay đổi liên tục. Chúng ta không thể cứ mỗi lần thay đổi giá lại phải mở trang đó lên, sửa lại và sau đó lại còn mất thêm cái công đoạn upload lên server lại nữa. Tức là vấn đề cập nhật rất là khó khăn. Cho nên web tĩnh chỉ thích hợp với những website nhỏ, chỉ có chừng 10 trang hay là vài chục trang. Thí dụ như là website của một công ty chỉ có vài trang để giới thiệu về công ty đó hay là các hoạt động của công ty. Những website của các công ty này nhỏ nên nội dung của nó hầu như rất là ít là thay đổi. Còn về web động thì tên tiếng Anh của nó là Dynamic Website. Nó là một website mà chúng ta sẽ không có nhập trực tiếp nội dung vào bên trong trang web. Nội dung của nó được lưu ở trong database server. Ưu điểm của web động là dễ thay đổi nội dung, nên nó rất thích hợp với những website tin tức hay là những website bán hàng online. Những website này thì nội dung thay đổi liên tục. Thí dụ như tin tức, các bạn thấy không, tin tức thay đổi liên tục. Đó, và các trang bán hàng online cũng vậy, giá cả thay đổi liên tục luôn. Đó. Phần tương tác với người dùng của web động cũng rất là tốt. Tuy nhiên, trước khi muốn học về web động, chúng ta phải nắm vững về web tĩnh. Ở phần căn bản này, chúng ta sẽ học về thiết kế website tĩnh bằng Dreamweaver CS4. Các bạn cũng đừng sợ khi không có biết lập trình. Dreamweaver hỗ trợ tự tạo code rất là tốt. Tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn về code một cách từ từ để các bạn cảm thấy viết code không có đáng sợ như là các bạn nghĩ. Do đó, trong cửa sổ này, các bạn sẽ chọn tab Basic. Các bạn nhập tên của website vào cái ô What would you like to name cho site, tức là các bạn muốn đặt tên cho cái site của các bạn là gì. Thí dụ là ở đây sẽ là tên công ty của các bạn. Và thí dụ ở đây đó, là tôi tạo một cái website cho một cái cửa hàng bán về máy ảnh, thì tôi coi như tạm thời tôi đặt tên nó là máy ảnh đi ha. Rồi máy ảnh. Các bạn cần phải nhớ là như vậy nè, đặt tên website là không có dấu tiếng Việt nha, và không có được trùng với tên của một website nào khác. Bởi vì trong Dreamweaver chúng ta có thể có nhiều website,
nên các bạn chú ý là sẽ không có được đặt tên trùng với tên website nào hết. Và kể cả đặt tên na ná giống nhau các bạn cũng không nên nha, bởi vì dễ bị nhầm lẫn. Rồi, đặt tên xong các bạn nhấp next. Rồi đây ở đây nó sẽ hỏi là bạn có muốn sử dụng các cái kỹ thuật server không, thí dụ như là Confusion, ASP.NET, ASP hay là PHP. Đây là những công nghệ để mà làm web động, cho nên là ở học phần này chúng ta sẽ không có chọn nó, chúng ta chọn no, I don't want nha. Rồi, ok. Rồi, chúng ta nhấn next để qua bước thứ 3. Ở ô này là chương trình hỏi chúng ta muốn đặt cái file thiết kế ở đâu. Rồi chúng ta có thể nhấp cái nút Browse File, nhấp nút này nha. Đó, chúng ta muốn đặt cái file thiết kế ở đâu. Nhấp nút này. Rồi thí dụ như bây giờ tôi muốn đặt các bạn tùy các bạn nha, các bạn chọn một thư mục nào đó, nhưng mà ở đây thí dụ là tôi chọn ở trong tôi lưu nó trong ổ đi. Tôi lưu trong ổ đi. Rồi. Ví dụ tôi chọn ổ đi và đây tôi nhấp cái nút là tạo một folder mới, create new folder, để tạo một cái thư mục chứa website của tôi ở trong ổ đĩa đi. Rồi, nhấp nút create new folder. Rồi, ở đây tôi tạo new folder, thí dụ là tôi tạo folder máy ảnh. Rồi, đây là folder máy ảnh. Rồi, enter. Nhấp đúp folder này để tôi chọn folder này. Các bạn chọn tên gì cũng được nhé. Nhưng mà tại vì đây tôi chọn về thôi, đây coi như làm thí dụ thôi. Rồi. Rồi, đây tôi chọn máy ảnh và select. Các bạn lưu ý một điều nữa nha. Lưu ý một điều là nhất là các bạn mà sử dụng Win 7 đó, Win 7 thì khi mà các bạn đặt cái tên như vậy á, nó sẽ tự động nó sẽ dịch lùi lại một bước, dịch lùi là một cấp. Các bạn thấy không, bây giờ nó là ổ đi thôi chứ nó không có tên file, tên folder, cho nên các bạn phải nhập chính xác tên folder vào đây. Thí dụ vừa rồi tôi đặt folder là máy ảnh thì bây giờ tôi phải nhập vào đây nha. Các bạn nắm được tới đây chưa nào, folder này. Rồi các bạn nhấp next nha. Rồi nhấp nhấp next. Đây, nó hỏi là các bạn có muốn kết nối với server không nha. Vì hiện tại chúng ta chưa có thiết kế được trang nào, cho nên là chúng ta sẽ chọn là no. Chúng ta chọn là no. Nhưng sau này đó, khi mà đã thiết kế hoàn chỉnh một website, chúng ta sẽ được học cách upload, và lúc đó chúng ta sẽ định lại phần này. Rồi, chúng ta nhấp next. Rồi, ở bước cuối cùng là các bạn kiểm lại các thông tin về cấu hình đã đặt cho website coi có đúng không. Thí dụ như là tên, đường dẫn của website, thí dụ bây giờ tên của website có đúng không nha, tên, site name, máy ảnh. Rồi đây là cái đường dẫn coi có đúng không. Đường dẫn đúng rồi. Và trong phần remote info rồi access là rồi định sau. Rồi testing server cũng định sau. Rồi nếu đã thấy đúng hết rồi đó, chúng ta sẽ nhấp là done. Rồi các bạn thấy ở bên phải, các bạn thấy là ở bên bảng manage site, chúng ta thấy đã tạo một website có tên máy ảnh rồi nha. Rồi đây chúng ta đã có một site là site máy ảnh. Nhìn bên cửa sổ, đây chúng ta sẽ có site. Hiện site này chưa có một trang nào hay là một cái folder nào cả. Chúng ta sẽ phải tạo một số folder và một số trang đầu tiên cho website của chúng ta. Rồi, để tạo một trang đầu tiên, chúng ta sẽ nhấp phải chuột vào tên site. Nhấp phải chuột nha, nhấp phải chuột vào tên site. Và chúng ta chọn new file.
Rồi, chương trình sẽ tạo cho ta một file có tên là untitled.html. Chúng ta sẽ phải sửa nó thành index.html. Rồi chúng ta sẽ sửa lại. Index. Nó là index.html. Rồi. Trang index.html chính là trang chủ của website. Ta thường gọi đó là nó gọi đó là homepage đó. Rồi, theo quy định của web server thì trang chủ bắt buộc phải tên là index.html. Vì đây là trang đầu tiên khi chúng ta truy cập vào một website. Rồi. Thí dụ như bây giờ các bạn thử coi nha. Tôi sẽ vào một số trang. Ví dụ đây. Đây vào trang VN Express. Đây là trang chủ của VN Express. Các bạn vừa mới click vào VN Express thì đây nó trang đầu tiên nó hiện ra chính là trang chủ. Rồi bây giờ các bạn vào Tuổi Trẻ. Thí dụ thôi nha, các bạn vào Tuổi Trẻ thì đây là trang chủ của Tuổi Trẻ. Rồi. Các bạn vào Thanh Niên. Đây là trang chủ của Thanh Niên. Các bạn vào Dinh. Đây là trang chủ của Dinh. Rồi. Được chưa nào? Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Rồi. Các bạn lưu ý một điều nữa là tên folder hoặc tên file đó là không là phải là chữ thường nha. Phải là chữ thường và không có khoảng trắng, không có dấu tiếng Việt nha. Sau này nếu mà các tên file có nhiều tên file dài quá đó, nếu muốn cho dễ nhìn đó, chúng ta có thể dùng cái dấu gạch dưới nha. Dùng dấu gạch dưới để nối nó lại với nhau. Đó. Rồi. Rồi bây giờ là đây là một cái website của một cái cửa hàng bán máy ảnh. Thì thường á, là một cửa hàng bán một cái gì đó thì nó sẽ có một số trang. Thí dụ như người ta phải có những cái trang mà để người ta giới thiệu cái sản phẩm của người ta, đúng không nào? Cho nên tôi nói thí dụ đây là trang về bán về máy ảnh thì nó sẽ có những gì nào đó. Ngoài trang chủ ra, trang index vừa rồi là trang chủ, thì nó phải có trang về sản phẩm của họ. Máy ảnh đương nhiên là sản phẩm máy ảnh phải là chủ yếu, đúng không ạ? Tức là nó sẽ có một trang là máy ảnh nè, một trang máy ảnh thì nó có liên quan tới ống kính, bởi vì ống kính và máy ảnh là hai cái bắt buộc phải có với nhau, cho nên nó sẽ có một trang về các loại ống kính. Rồi máy ảnh sẽ có một trang về các phụ kiện của máy ảnh. Rồi thì cửa hàng máy ảnh thì cũng sẽ có máy quay, cho nên là sẽ có một trang về máy quay. Rồi sẽ có một trang về giới thiệu cái cửa hàng đó. Rồi một trang về tin tức của cửa hàng đó. Thí dụ như là có sale, on sale cái gì đó, thì nó vậy, một trang tin tức. Rồi một trang về tuyển dụng. Và một trang nữa về liên hệ để cho khách hàng biết nơi mà liên hệ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tuần tự tạo các trang đó. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa? Tôi sẽ tuần tự tạo các trang đó nha. Bây giờ để tạo thì chúng ta nhấp phải chuột vào tên file, nhấp phải chuột vào, chúng ta new file. Rồi new file. Rồi trang nữa chúng ta đặt là máy ảnh. Nên nhớ là không có dấu tiếng Việt nha. Rồi chúng ta đã tạo được trang máy ảnh. New file. Chúng ta sẽ đặt một trang nữa là ống kính. Ống kính. Rồi chúng ta sẽ tạo một trang nữa là trang trang gì đây? Phụ kiện đi. Phụ kiện. Tức là phụ kiện của máy ảnh đó, các phụ kiện của máy ảnh như là chân hay là đèn hay là gì đó. Rồi. Chúng ta tạo tiếp một trang nữa. Ví dụ đây là một trang là máy quay đi. Máy quay. Máy quay, trang máy quay. Rồi một trang nữa là trang giới thiệu, đúng không? Một cửa hàng hay một công ty là phải có trang giới thiệu về nó, đúng không? Giới thiệu. Rồi tiếp theo là trang nào nữa đây? Trang tin tức. Đúng rồi, trang tin tức của công ty coi có những gì.
Rồi một trang nữa là trang tin tức, rồi tới cái gì nữa đây, tuyển dụng đi, tuyển dụng và tiếp sau trang tuyển dụng sẽ là trang liên hệ để cho khách hàng biết chỗ nào mà liên hệ. Rồi tạm thời bây giờ là để coi trang này đủ chưa. Rồi đủ rồi. Tạm thời chúng ta coi như là trong website của chúng ta đã có những trang căn bản này đi ha. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ phải tạo một số cái thư mục, một số cái folder căn bản nhất cho một website. Để tạo một folder chúng ta cũng làm gần giống như là tạo một file vậy. Chúng ta sẽ cũng click chuột phải vào tên file, và nhưng mà vừa rồi là chúng ta tạo file cho nên là new file. Bây giờ là new folder. Rồi chúng ta sẽ phải tạo một cái folder là folder image. Folder image này đó là để lưu trữ các cái hình ảnh có trong website của chúng ta. Các bạn nhớ một điều nha, image này là phải có chữ S nha. Rồi nó folder image. Rồi chúng ta sẽ tạo tiếp một folder nữa, đó là folder CSS. Folder này, folder CSS là để lưu các cái định dạng cho website của chúng ta. Rồi ta tạo thêm một folder nữa là folder JS. Rồi folder JS này đó là để chứa các script nó làm tăng cường cái tính năng cho website của chúng ta. Thí dụ như là các cái script nó chạy slideshow hình ảnh nè, rồi các script nó chạy chữ cuộn lên cuộn xuống. Coi như chúng ta đã có được đây là những cái folder và các trang căn bản nhất của một website. Rồi bây giờ là cái nhìn như thế này thì chúng ta hơi khó nhìn đúng không ạ? Tại vì tên cái file nó ở trên mà tên folder nó bên dưới, thì chúng ta có thể nhấp vào cái nút local file này, nhấp vào cái tab local file này để đấy là các bạn thấy rồi. Đó. Các bạn có thể thay đổi nhé, thay đổi cách nhìn. Thí dụ các bạn nhấp vào local file thì nó sẽ file ở trên, folder ở dưới. Các bạn nhấp để cho cái thư mục ở trên và cái file bên dưới. Rồi thường thì tôi để như thế này, mà các bạn cũng để như thế này cho nó dễ nhìn đúng không? Nó giống như là cái dạng bên Windows Explorer cho mình nhìn quen mắt rồi, đúng không nào? Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ nó là thí dụ đây là cái file cái site đó, website chúng ta đó, có những cái căn bản rồi. Bây giờ thí dụ chúng ta muốn sửa đổi một chút xíu, thí dụ bây giờ sửa đổi lại đường dẫn hoặc sửa đổi lại cái tên của cái website của chúng ta thì chúng ta làm cách nào? Rồi thì chúng ta manage site. Rồi chúng ta chọn edit, chọn cái tên site của chúng ta nha. Tại vì chúng ta mới tạo site mấy ảnh này là cái site đầu tiên, cho nên nó chỉ có một cái thôi. Chúng ta edit. Rồi nhấp edit, nó trở về cái bước như chúng ta vừa mới thiết lập hồi đầu nha, để cho chúng ta sửa đổi. Thí dụ bây giờ đây chúng ta có thể sửa đổi tên của website lại nè, hoặc là đường dẫn lại đó, thí dụ vậy nhé, đường dẫn lại đó. Còn nếu không có đó, không có gì hết thì chúng ta kiểm lại, rồi chúng ta kiểm lại. Nếu mà thấy ok hết rồi thì chúng ta done nha. Rồi về đây chúng ta done. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bây giờ đó, nếu mà muốn thôi bây giờ chúng ta sẽ làm quen với giao diện của Dreamweaver trước đi ha. Rồi để thiết kế một trang web thì chúng ta phải mở nó lên. Ví dụ bây giờ chúng ta sẽ thiết kế trang chủ đầu tiên ha. Trang chủ của nó là trang index.html. Đây, trang nó đây. Rồi chúng ta sẽ nhấp đúp nó để mở nó lên. Rồi đây là các bạn nhìn thấy ở bên trái, các bạn nhìn thấy ở bên trái đây, phía trên cao đây, nó là trang index.html. Chúng ta đã mở được trang index.html.
ở trong Dreamweaver thì chúng ta có thể mở nhiều trang cùng một lúc để thiết kế. Thí dụ bây giờ tôi mở thêm trang giới thiệu .html đây ha. Thí dụ bây giờ tôi mở thêm một trang nữa để trang giới thiệu. Mở thêm một trang nữa là trang giới thiệu. Rồi. Tức là trong lúc làm việc chúng ta có thể chuyển qua lại giữa hai trang này để thiết kế chúng. Khi mà thiết kế xong chúng ta sẽ dùng nút dùng lệnh Save All để lưu tất cả lại, lưu tất cả những cái trang nào chúng ta đang mở đó nha. Là chúng ta sẽ dùng Save All nha. Save All là save hết. Rồi, những trang đang mở chúng ta save hết. Rồi, còn muốn đóng một trang web lại, muốn đóng một trang lại thì chúng ta nhấp vào nút Close để đóng nó lại, nhấp vào cái nút cái X nhỏ này này. Thí dụ bây giờ tôi đóng cái trang giới thiệu lại, tôi nhấp nút X. Rồi, tôi đã đóng trang giới thiệu lại. Rồi. Khi mới cài Dreamweaver thì mặc định giao diện của nó sẽ là design. Các bạn nhìn bên góc cao ở trên phải đây, design. Giao diện này là dành cho các designer nên nó cũng hơi khó nhìn một chút nha, nó hơi khó nhìn một chút xíu. Cái phần này nó hơi khó nhìn nha. Rồi. Còn nó sẽ có nhiều giao diện lắm. Nó còn một giao diện nữa là giao diện coder. Coder đây là giao diện code. Giao diện code là dành cho những người lập trình ở chế độ code. Còn có một đây là giao diện dành cho những người lập trình code. Rồi. Nhấp còn một loại giao diện nữa là giao diện classic. Giao diện classic. Đây là giao diện classic. Tôi nhấp đúng rồi, giao diện classic. Giao diện classic là giao diện lập trình. Chúng ta vừa có thể lập trình mà chúng ta có thể vừa quan sát trực quan. Ở phần căn bản chúng ta nên để ở giao diện classic cho dễ làm việc và dễ học nữa. Có một nút ở góc trái, có một nút ở góc trái. Rồi, nút này này. Nút này là nút design. Nếu nhấp vào nút này chúng ta có thể thiết kế web ở chế độ thiết kế trực quan. Đây là nút design, thiết kế trực quan. Có nghĩa là các bạn không cần biết về code, Dreamweaver sẽ tự phát sinh code cho các bạn. Nếu nhấp vào nút code, nếu nhấp vào cái nút này, nút code thì chúng ta sẽ được chuyển qua chế độ lập trình web bằng code. Nếu nhấp vào cái nút split, nút tách ra đó, nút tách ra. Đó. Nếu nhấp vào nút này thì cái màn hình nó sẽ chia đôi, một nửa là của design và một nửa là nửa dưới là của design và nửa trên là của code. Ở cái phần căn bản này chúng ta sẽ làm quen với chế độ này để nắm được dễ dàng các code và kết quả của chúng. Thí dụ chúng ta sẽ nhập cái gì đó ở bên dưới bên design, khi nhấp sang bên code chúng ta sẽ thấy nó tự phát sinh code như thế nào. Rồi, nếu nhấp vào cái nút Live View, nút Live View này thì nút này dùng để nhìn trực tiếp trang web trong Dreamweaver luôn. Rồi, phía trên này chúng ta có một cái thanh công cụ. Đó, đây là thanh công cụ. Command nó gồm các cái tab như là Command, Layout, Form, Data, Price. Đó, đây là các cái tab này. Đây là các cái công cụ của nó nha, các command. Rồi. Chúng ta có thể nhấp vào, sau này chúng ta sẽ được học về cái này và chúng ta sẽ hiểu nha. Bây giờ chúng ta tạm biết đây là thanh công cụ của nó. Nhiều khi các bạn không thấy có thanh công cụ này nha, thanh công cụ này nó vì một lý do nào đó nó biến mất, hoặc là các bạn nhấp linh tinh nào, lang tang nào đó nó không có nữa, mà không có cái tab công cụ này đó, không có cái thanh công cụ này chúng ta sẽ không làm việc được đâu. Thì lúc đó các bạn sẽ nhấp Windows, rồi các bạn thấy không, Insert nha, các bạn bật Insert lên. Thí dụ bây giờ tôi tắt cái Insert đây, các bạn sẽ thấy mất cái đấy nha, Insert. Rồi các bạn thấy mất cái thanh công cụ chưa ạ? Rồi bây giờ chúng ta bật nó lên lại, Windows, Insert, rồi nó có lại thanh công cụ. Các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi bên ở phía dưới này, chúng ta thấy có hộp Property.
hộp property. Đây là nơi định thuộc tính cho đối tượng trong trang web của chúng ta. Chúng ta có thể ẩn hiện nó bằng cách là vào cái menu window, rồi property hiện nó đang được bật, chúng ta có thể tắt nó nha. Rồi, nó bị tắt xuống. Giờ chúng ta bật lại. Rồi, nó đã có lại. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi, bây giờ là ở bên đây là cái hộp property. Rồi, chúng ta cũng có thể đây ở bên này nó có một cái nút nhỏ, cái nút tam giác nhỏ các bạn thấy ở bên góc phải bên dưới này. Các bạn cũng có thể click vào nó để coi như nó thu nhỏ lại, nó thu gọn bớt lại đó. Nó thu gọn bớt lại cái thanh property. Bây giờ các bạn nhấp vào nút đó để cho nó mở rộng trở lại. Rồi. Được chưa nào? Rồi. Để thu gọn nó thì chúng ta cũng có thể nhấp đúp vào nó nha. Nhấp đúp vào nó để ẩn nó đi, hoặc nhấp đúp để mở nó lên. Rồi. Được chưa nào? Còn ở bên cột bên phải chúng ta sẽ thấy có cái tab panel. Cái tab panel. Phía trên thì chúng ta có tab CSS Style. Tab này để định giao diện cho trang web. Ở bên cạnh nó là có cái tab nữa là AP Element, rồi Tag Inspector. Những cái này là chúng ta không cần để ý nha. Chúng ta cần để ý trong phần căn bản, chúng ta cần để ý là chúng ta học về CSS Style thôi nha. Rồi ở bên dưới nữa là chúng ta có tab database, rồi tab binding, rồi tab server behavior nha. Đây là những cái tab để thiết kế web động thôi, cho nên là ở phần căn bản chúng ta cũng không cần quan tâm tới nó luôn. Nên tạm thời chúng ta nhấp đúp để đóng nó lại. Rồi nhấp đúp là đóng nó lại nha, nhấp đúp là mở nó ra. Rồi các bạn được tới đây chưa nào? Rồi bên dưới nó là cái tab file. Đây là tab rất là quan trọng nha. Tab này sẽ chứa cái website của chúng ta. Rồi chúng ta nhấp đúp vào tab để mở hệ thống file trong website của chúng ta, hoặc thu gọn nó lại. Ở đây nó đang mở. Ví dụ các bạn muốn thu gọn, nhấp đúp. Rồi nó đã thu gọn xuống dưới này. Rồi các bạn nhấp đúp để mở nó lên. Rồi. Được chưa nào? Rồi cái tab của phần cái panel của nó thì có asset nữa, có tab asset là để chứa các thư viện và hình ảnh hay là video nha. Mà ở phần căn bản thì chúng ta không cần quan tâm tới cái này đâu. Chúng ta chỉ cần quan tâm tới bây giờ là ở phần căn bản chúng ta chỉ quan tâm tới hai tab là CSS Style và tab file mà thôi. Chúng ta chỉ cần quan tâm tới hai cái tab này mà thôi. Rồi, thí dụ bây giờ chúng ta gõ nội dung cho một trang web. Gõ nội dung, chúng ta gõ một cái nội dung. Rồi chúng ta gõ thì chúng ta gõ ở phần bên dưới này, tức là phần bên nhìn trực quan đó, cái phần DI đó. Thí dụ bây giờ là tôi gõ là tôi gõ vài hàng đi ha, để vài hàng để làm thí dụ thôi. Ví dụ là chào mừng đi. Rồi, gọi như chúng ta gõ sơ vài hàng để coi thôi nha, để coi thôi. Rồi chúng ta bây giờ nè, đây là tôi đang gõ ở bên design. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ tôi đó, các bạn thấy ở bên code, nó cũng tự phát sinh code không ạ? Đó, nó tự phát sinh, tức là cái dòng các bạn đánh á, thì các bạn vừa nhập vô đó, nó sẽ nằm trong cặp thẻ body. Đây các bạn thấy bên phần này nó sẽ nằm trong cặp thẻ body. Đây là cặp thẻ body, phần thân á. Bây giờ các bạn nắm sơ thôi nha, chúng ta mới biết tìm hiểu về giao diện thôi. Ở bài sau chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn. Rồi. Bây giờ các bạn thấy là bây giờ chúng ta đã có một chút xíu nội dung của nó ở trong cái cặp thẻ body này rồi. Và để thấy cái trang web của chúng ta vừa thiết kế đó,
nhìn trên cái trình duyệt đó, tức là nhìn trên cái browser nó như thế nào, chúng ta sẽ nhấp vào trong cái quả địa cầu này. Nhưng mà trước hết là chúng ta phải save nó lại trước nha, save lại chúng ta mới coi được nha. Rồi file save, rồi chúng ta nhấp vào icon cái quả địa cầu này, rồi bây giờ chúng ta sẽ preview nó, sẽ phải nhìn coi nó coi trong các trình duyệt như thế nào để chúng ta coi có những trình duyệt nào. Ở đây chúng ta đầu tiên chúng ta chỉ mới có Firefox và IE thôi nha. Hiện tại IE đang là trình duyệt mặc định, nó có phím tắt là F12. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi muốn thêm một cái trình duyệt nữa là trình duyệt Chrome vào như thế nào, thì chúng ta nhấp nút cộng nha, và chúng ta browse, chúng ta sẽ nhấp nút browse để tìm tới nơi mà có cái ấy đó nha, có cái trình duyệt đó. Thí dụ như bây giờ ở desktop tôi có, đúng không, ở desktop rồi. Chrome đây, Chrome nha, tôi nhấp chọn Google Chrome, chọn Open, chọn về đây rồi Chrome, rồi coi lại đường dẫn, rồi OK, tôi sẽ chọn OK. Tôi thấy là ở trong cái ô này đã có được trình duyệt Chrome. Ở đây thì tôi sẽ chọn một trong 3 là trình duyệt mặc định. Thường thì tôi chọn là Firefox nha, Firefox là mặc định, rồi tôi nhấp Firefox. Thí dụ thôi, thí dụ bây giờ các bạn chọn trình duyệt nào cũng được nha. Ở Việt Nam các bạn thường có nhiều bạn chọn cốc nữa kìa. Ở đây thì tôi chọn 3 cái trình duyệt mà coi như phổ biến nhất thôi nha. Đó, đây tôi sẽ chọn Firefox là trình duyệt mặc định. Thì chúng ta sẽ nhấp vào Primary Browser. Bây giờ phím F12 nó đã được gán cho Firefox. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, các bạn nhấn OK. Rồi bây giờ thí dụ bây giờ chúng ta sẽ coi trên các trình duyệt như thế nào nha. Nhấp vào nút địa cầu. Bây giờ thí dụ tôi sẽ coi trên Chrome. Rồi các bạn thấy cái nội dung tôi vừa gõ nó đã xuất hiện ở đây. Rồi, được chưa nào? Rồi, đóng lại. Vừa rồi trình duyệt Chrome, và bây giờ tôi sẽ coi trên trình duyệt Firefox. Các bạn thấy Firefox á, nó xuất hiện sẽ hơi khác một chút, đúng không ạ? Đó, thấy chưa? Các bạn nắm được chưa nào? Đó, các bạn nắm được nha. Rồi bây giờ thí dụ trên trình duyệt IE, trên trình duyệt IE nó sẽ như thế này. Đó, đây là trình duyệt IE. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa nào? Rồi, tôi sẽ đóng trình duyệt này lại. Rồi, trong bài này đó là chúng ta đã được làm quen với giao diện của Dreamweaver. Chúng ta cũng đã có chút khái niệm về hai loại là web tĩnh và web động. Chúng ta cũng đã biết sơ qua về cấu trúc của một website qua việc tạo vài trang căn bản. Ở bài sau đó chúng ta sẽ được học về các thẻ đầu tiên, các code đầu tiên nha. Dễ thôi, đừng có sợ code quá nha. Rồi, bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.